Chào các bạn ơi, mình đang trải nghiệm món dứa nấu với cả gà và dạ dày các bạn à. Dứa đồng rin nổi tiếng của Phú Yên. Các bạn cùng xem video ủng hộ mình nhé. Xin chào tất cả cô bác anh chị, chào các bạn. Xin chào mọi người đã quay trở lại kênh Sống ở Phú Yên, Living in Phú Yên. Hôm nay nhà mình đi trải nghiệm ở cánh đồng rin và có mua được một chút dứa. Mình muốn trải nghiệm món dứa nấu với cả gà và dạ dày các bạn ạ. Cùng gia đình mình khám phá món dứa cánh đồng rin nấu gà dạ dày. Mời các bạn cùng xem. Cái dạ dày. Cái con gà này ra bỏ ra kia này. Không nó sẽ nhìn thấy cái nước. Các bạn ơi, dạ dày lợn mình đập một củ gừng qua, một đập củ gừng cho vào trong nồi nước và trần qua cái dạ dày các bạn nhé. Dạ dày mình đã làm sạch, làm kỹ rồi các bạn ạ. Bây giờ mình chỉ trần qua nước này thôi. Trước kia mình không sống ở Phú Yên, mình sống ở ngoài Bắc. Mình không nghĩ rằng là ở trong Phú Yên lại có nhiều cái đặc sản như vậy. Đặc biệt là nhiều loại hoa quả mà mình không ngờ rằng mình chỉ biết mỗi đến xoài đá trắng thôi. Mình không ngờ rằng là ở Phú Yên lại có nhiều hoa quả ngon đến như vậy. Lúc đầu mình chỉ nghĩ rằng là ở Hà Tây hay là ở Bắc Giang hay là ở Thanh Hóa mới có dứa ngon. Nhưng không ngờ dứa ở Phú Yên là loại dứa mà ngon nhất từ trước đến giờ mình đã từng ăn các bạn ạ. Đặc biệt là dứa cánh đồng rin. Dứa ở đồng rin các bạn ạ. Các bạn ơi, đồng rin cách thành phố Tuy Hòa khoảng 15 cây số các bạn ạ. Nó thuộc huyện Phú Hòa các bạn nhé. Nó chạy dọc theo quốc lộ 25 các bạn ạ. Nếu như có dịp tới Phú Yên, các bạn cũng có thể trải nghiệm đồng rin. Để đến đó vừa phong cảnh vừa đẹp, lại còn được trải nghiệm đặc sản dứa đồng rin nổi tiếng, vô cùng nổi tiếng các bạn ạ. Gia vị để nấu món dứa gà và dạ dày thì gồm có rất đơn giản các bạn ạ. Một vài củ hành này, một chút củ sả này, hành khô, ớt xanh hoặc ớt đỏ. Các bạn có thể cho lá é hoặc lá mùi tàu. Đó các bạn ạ. Không thể thiếu đó là dứa. Ngoài ra nêm nếm muối, mì chính, hạt tiêu. Mình có thể ăn kèm với bún hoặc ăn với cơm trắng các bạn nhé. Đơn giản. Các bạn ơi, mình làm món này vô cùng đơn giản và nhanh gọn các bạn ạ. Dạ dày làm sạch, trần qua nước sôi, mình thái nhỏ ra. Sau đó mình đảo đều nó lên các bạn ạ. Mình rất là mong các bạn nếu những cái video của mình, nếu những video của mình hay hoặc hữu ích, nếu các bạn thích, rất là mong các bạn like, chia sẻ giúp mình và đặc biệt là đăng ký kênh giúp mình. Nếu như các bạn cũng có những cái món ngon nào ở Phú Yên cần để mình review thì rất là mong các bạn cũng chia sẻ, comment ở dưới cho mình để mình khám phá trải nghiệm cùng với mọi người.
Dạ dày này mình cần cho vào nồi nước này để mình ninh cho nó mềm các bạn ạ. Cho nó giòn. Khung cảnh nhà mình buổi chiều đấy, vào một ngày mùa hè đẹp trời các bạn ạ. Sau khi dạ dày đã thái xong, mình cho hành vào đảo đều các bạn ạ. Hành có mùi thơm, xém xém vàng thì mình cho dạ dày vào là được. Mình đảo cho nó ngấm gia vị. Mình cho muối hầm vào các bạn. Cho một chút dứa vào để cho nó thơm và nó ngấm vào cái dạ dày các bạn ạ. Cho dứa vào là đã thấy mùi thơm rồi. Mình cho một chút mì chính, chút xíu xíu thôi các bạn ạ. Bởi vì tí nữa mình phải cho nước vào mà. Mình cho một chút mắm. Mình cho nước vào các bạn ạ. Lượng nước này thì ta căn cho khoảng nhiều người ăn thì ta cho nhiều, mà ít người ăn thì ta cho ít các bạn nhé. Quên mình đi chặt gà hơi bị bực mất. Mình cho xả vào các bạn. Cho một ít dứa. Rồi. Mình cho thêm một chút ớt vào các bạn này. Và hớt bỏ cái bọt nếu cần các bạn nhé. Cái mỡ dạ dày khi nó ra. Bạn nào thích ăn béo thì cứ để đấy cũng được. Còn bạn nào thích ăn nước trong thanh thì mình hớt bỏ cái mỡ đi các bạn nhé. Nhà mình làm cái gia vị chấm này rất đơn giản.
muối hầm, một chút bột ngọt, hạt tiêu và chanh hoặc quất thôi các bạn ạ. Chỉ đơn giản như vậy thôi để mình chấm với cả cái dạ dày và thịt gà. Quất nhà trồng nó thơm quá. Không hiểu sao cái gì mình trồng lấy cũng thấy nó ngon các bạn ạ. Các bạn ơi, dạ dày mình đã đun khoảng 30 phút được rồi các bạn ạ. Mình đun trong vòng 30 phút. Rồi mình cho thịt gà vào các bạn ạ. Chúng ta lại đun tiếp. Các bạn ơi, món này thật hấp dẫn các bạn ạ. Ngon quá các bạn ạ. Nãy là anh vừa giảng anh chạy đi mà sao nó lại thành sôi ngu cơ. Con gà nó lại ra mỡ lại. Mình cho gia vị và tất cả các thứ là vừa vặn rồi các bạn ạ. Bây giờ mình cho cuối cùng là cho hành vào và một chút rau é trắng vào các bạn ạ. Cho thêm một chút hạt tiêu các bạn nhé. Xin phép các bạn mình được thưởng thức một chút nhé, để cảm nhận xem là cái món gà nấu với dứa và dạ dày. Dứa đặc sản Phú Yên, dứa Đồng Dinh. Để mình ăn đây là miếng dạ dày các bạn ạ. Rất ngon. Ngon lắm. Dạ dày mềm, thơm, ngon thật sự luôn. Nói chung là rất là ngon. Dứa nó ra nước là nó không có mùi, không có chua các bạn ạ. Không có vị chua của đâu, mà cái nước này, nước dùng này ngọt từ xương, từ dạ dày và nước ngọt của dứa. Cái nguyên liệu của nhà mình làm, mình muốn truyền tải đến các bạn là mình không dùng đồ công nghiệp, mà nấu làm sao cái nước ngọt ra từ xương, từ rau củ quả các bạn ạ. Cho phép mình thử một miếng thịt gà này nhé. Gà này lại là gà ta, gà thả vườn đấy các bạn ạ. Các bạn ơi, mình nghĩ rằng mình không phải là chuyên gia trong lĩnh vực dinh dưỡng ẩm thực, nhưng với cái món này thì mình hoàn toàn khẳng định với các bạn là nó vô cùng ngon, vô cùng dinh dưỡng và vô cùng chất lượng. Các bạn cùng trải nghiệm, khám phá, cùng nấu để gia đình mình thưởng thức một món ăn đơn giản mà đầy đủ chất dinh dưỡng. Gà nấu dứa và dạ dày các bạn nhé. Ngon quá các bạn. Rất ngon. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các clip tiếp theo. Xin chào các bạn.